Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Hoắc Phúc Hạo bị đánh mất cơ hội thi đấu, Vương Đông và Tiêu Tiêu đã thật sự nổi giận. Bởi vậy, Tiêu Tiêu đã liều mạng chiến đấu đến khi linh lực cạn kiệt để tranh thủ thời gian cho Vương Đông. Và không phụ sự cố gắng của bọn họ, cuối cùng đội của Hoắc Phúc Hạo đã giành được chiến thắng. Lúc này, cả ba đều đã bị trọng thương. Tuy nhiên, bọn họ vẫn không từ bỏ, chiều nay vẫn còn có trận đấu tiếp theo. Sau khi về ký túc xá nghỉ ngơi, Phúc Hạo và Vương Đông đã có mặt ở quảng trường. Thế nhưng khi có kết quả bốc thăm, Hoắc Phúc Hạo bỗng sững người, bởi vì đối thủ tiếp theo của bọn họ lại là đội 2 Mẫn Công, một cường công, xem chừng có vẻ khá mạnh. Vừa ra sân, hai đội đã phóng thích ra hồn hoàn của mình. Đối thủ không thể ngờ được, Phương Đông vừa ra tay đã dốc toàn lực. Hơn nữa, tất cả đã đánh giá thấp uy lực của Điệp Thần Chi Quang. Được Hạo Đông lực hỗ trợ nên uy lực của nó lúc này tương đương với một hồn tôn phát động kỹ năng của hồn hoàn ngàn năm, mà việc duy nhất ba đối thủ của Vương Đông có thể làm chính là dốc toàn lực thi triển vũ hồn ra phòng ngự. Ánh sáng bùng nổ, hai chiến hồn sư hệ Mẫn Công bị hất văng ra khỏi sân. Chiến hồn sư hệ Cường Công tuy có thể chống đỡ được nhưng hồn lực cũng đã tiêu hao đến 8 phần, cuối cùng cũng bị Điệp Thần Chi Quang đánh bị thương. Sau đó, trận đấu kết thúc một cách nhanh chóng. Từ khi bắt đầu đấu loại thì đây là trận đấu diễn ra nhanh nhất. Cũng nhờ trận đấu này mà Vương Đông được mọi người xem như chiến hồn sư hệ Cường Công mạnh nhất Ban Tân Sinh. Sau trận đấu này thì nhóm của Hoắc Phúc Hạo đã tiến vào 4 hạng đầu, chỉ cần chiến thắng thêm một trận nữa thì chắc chắn sẽ nhận được phần thưởng, thắng liên tiếp 2 trận sẽ giành được giải quán quân. Hôm nay là vòng đấu đầu tiên của trận bán kết, bởi vậy đã có rất nhiều người đến xem từ sớm. Trận này viện trưởng Ngôn Tiểu Chiết đích thân chủ trì. Ông đưa ra tuyên bố các đội cứ chiến đấu hết mình, không cần bận tâm gì cả. Nếu có nguy hiểm, các lão sư sẽ trực tiếp ra tay. Tiếp theo, đến tiếp mục bốc thăm, sau khi hai cái tên hiện lên trên bảng, Hoắc Phúc Hạo bỗng trở nên khác thường. Đội Hoắc Phúc Hạo lớp 1 Ban Tân Sinh, đội Đái Hoa Bân lớp 5 Ban Tân Sinh tiến lên bốc thăm. Hoắc Phúc Hạo vừa nhìn thấy diện mạo của tên kia, cả người lập tức run rẩy, ánh mắt đầy vẻ bất ngờ, đưa tay nắm chặt lấy cánh tay của Vương Đông ở bên cạnh. Phương Đông bị động tác bất ngờ của hắn làm cho hoảng sợ, quay đầu nhìn về phía hắn, lại phát hiện sắc mặt của Hoắc Phúc Hạo đã hoàn toàn tái nhợt, ánh mắt đầy sự thù hận. Từng mảnh ký ức chợt ùa về trong đầu Hoắc Phúc Hạo. Năm đó, một cậu nhóc đang phụ mẹ phơi quần áo vào phủ công tước Bạch Hổ thì bị một đám thiếu niên bắt nạt. Tiểu Phúc Hạo khi đó mới chỉ có 8 tuổi, hắn làm sao có sức chống cự. Nghe thấy bên ngoài ồn ào, mẫu thân hắn từ trong viện chạy ra, dùng người của mình bảo vệ hắn, luôn miệng cầu xin. Nhưng cuối cùng, đến khi mẫu thân hắn bị đánh đến hấp hối, hai gã thị vệ kia mới chịu dừng tay. Mẫu thân của hắn mang bệnh nhiều năm, cơ thể vốn đã suy nhược lắm rồi. Sau thêm vết thương trầm trọng này, 2 năm sau đó rốt cuộc bệnh đã trở nặng đến mức không dậy nổi, vĩnh viễn rời khỏi thế giới này. Sau 3 năm, bây giờ Hoắc Phúc Hạo đã lớn hơn trước rất nhiều, nhưng mãi mãi hắn không thể nào quên được đôi mắt lạnh lùng băng giá kia. Là hắn, chính là hắn, một trong những thủ phạm đã sát hại mẫu thân ta. Sắc mặt Đái Hoa Bân vẫn lạnh lùng như cũ, hiển nhiên gã hoàn toàn không nhận ra Hoắc Phúc Hạo. Có lẽ trước cái hôm định mệnh đó, gã cũng chưa từng để ý đến đứa em cùng cha khác mẹ này. Mãi cho đến khi trận đấu chuẩn bị diễn ra, Hoắc Phúc Hạo mới quay qua hỏi Vương Đông kết quả bốc thăm, hắn rút được thẻ số 1. Nếu chúng ta và hắn đều chiến thắng đối thủ, sẽ đụng nhau trong trận chung kết. Vừa rồi, ta nghe thấy người ta nói hắn chính là hồn tôn cuối cùng trong Ban Tân Sinh. Hồn tôn? Hai mắt của Hoắc Phúc Hạo lấy ra một tia lạnh lùng và nghiêm nghị. Cũng đúng, hắn được bồi dưỡng tốt như thế, làm sao lại không thể phát triển đến bậc này cơ chứ? Thôi, chuẩn bị cho trận đấu của mình đi. Thời gian trôi qua, trong khi trận đấu bên kia còn hừng hực khí thế, thì trận bán kết bên này đã xong rồi. Hoắc Phúc Hạo và Vương Đông lại thắng. Trong tình huống thiếu một người mà lại thắng liên tiếp 2 trận, từ bán kết thẳng tiến vào chung kết. Tuy trận đấu này diễn ra rất nhanh, nhưng dù sao bên bọn Vũ Hạo cũng thiếu một người, nên trận thắng này cũng khá miễn cưỡng. Sau khi trở về ký túc xá, Vương Đông không nhịn được tò mò mà hỏi Hoắc Phúc Hạo về sự khác lạ hôm nay. Sau khi biết về quá khứ của hắn, Vương Đông lập tức muốn thay hắn lấy mạng tên gia hỏa kia. Tuy nhiên, Phúc Hạo lại ngăn cản, dù sao đây cũng là học viện Sử Lai Khắc, nếu thật sự làm như vậy sẽ không tránh khỏi phiền phức. Bây giờ bọn họ chỉ nên cố gắng mạnh lên mà thôi. Sau khi nghỉ ngơi vài ngày, trước khi bước vào chung kết, sắp may Tiêu Tiêu đã tỉnh lại. Trong lúc cả ba cùng nhau đi ăn, thì bắt gặp 3 người của đội Đái Hoa Bân. Hai bên ngồi cũng không xa nhau lắm, thoang thoảng mùi thuốc súng lan tỏa khắp nhà ăn. Có điều, chẳng ai chủ động gây sự cả, dù sao trận đấu chiều nay mới là điều quan trọng. Đến đây thì cũng hết tập 13 Đấu La Đại Lục 2. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.